Chào Nị, chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nị biết không, có một nhóm nhạc sĩ hay được các nhà nghiên cứu gọi là nhóm thiên tài 3B. 3B này không phải là cái bút chì đâu nha Nị. 3B này á, bao gồm những nhạc sĩ Bach nè, Beethoven nè, và một người nữa. Thì Bach và Beethoven thì Nị đã biết rồi ha. Hôm nay cô sẽ giới thiệu cho Nị chữ B cuối cùng. Đó là nhà soạn nhạc Johannes Brahms. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc nhạc vô cùng nổi tiếng của ông nha. Đoán xem đây là bài gì nha Nị. Đây là bản vũ khúc Hungary số 5 nổi tiếng của Brahms mà mọi người, kể cả những người chưa biết gì về nhạc cổ điển, cũng cảm thấy quen thuộc. Thật ra bản này chỉ là một trong 21 bộ vũ khúc mà Brahms đã sáng tác từ năm 1867 đến năm 1880. Bộ vũ khúc này lấy cảm hứng từ những vũ điệu dân gian của người Hungary và được viết cho piano 4 tay. Piano 4 tay tức là hai người song tấu trên cùng một cây đàn đó Nị. Thì sau này Brahms đã chuyển thể lại bộ vũ khúc này để có thể trình diễn cho cả dàn nhạc giao hưởng luôn. Nhưng mà công việc này bị dở dang tại tới 21 tác phẩm lận. Nên mãi sau này mới được những nhà soạn nhạc khác, trong đó nổi tiếng nhất là Antonin Dvorak. Nị còn nhớ Dvorak trong bài trước không? Nhờ những người này tiếp tục và hoàn thành cái việc chuyển thể từ piano 4 tay sang dàn nhạc. Thì nhạc của Brahms như Nị thấy đó, hoành tráng với sức sống cuồn cuộn nhưng mà vẫn dạt dào cảm xúc. Như mình đã học trong bài trước, Brahms vốn không thích âm nhạc của mình phải theo một chủ đề hay ý nghĩa nào nhất định hết á. Ông muốn âm nhạc của mình được trình diễn với một tinh thần tự do, không ràng buộc. Xuất thân từ một gia đình không mấy khá giả, thuở niên thiếu ông thường phải đi kéo đàn tiêu khiển trong các quán rượu. Thì Brahms lại được trời cho một tài năng hơn người. Sau một thời gian phiêu bạt khắp nơi, cơ duyên đã dẫn dắt ông gặp được gia đình Robert và Clara Schumann. Nị còn nhớ hai vợ chồng mộng mơ này không Nị? Thì cuộc gặp gỡ với gia đình Schumann này đã mở ra một trang mới trong cuộc đời của Brahms. Thì Brahms luôn xem hai vợ chồng Schumann là những người bạn thân nhất của mình.
Trong thời gian Robert Schumann lâm trọng bệnh và mất sau nhiều năm chống chọi với bệnh tâm thần, ông vẫn luôn ở bên giúp đỡ Clara Schumann vượt qua những thời khắc khó khăn nhất. Có lời đồn rằng giữa ông và gia đình Schumann là một chuyện tình tay ba, nhưng thực tế là sau khi Robert Schumann mất, Clara cũng không có đi thêm bước nữa và Brahms cũng không bao giờ kết hôn từ đó về sau. Cô nghĩ mối quan hệ của họ có thể gọi là một kiểu tình yêu về mặt tinh thần, như kiểu một đôi tri kỷ trong âm nhạc vậy đó nị. Thì vào năm 1877, Clara Schumann qua đời. Đau khổ vì mất đi một người bạn tri kỷ, Brahms qua đời sau đó gần một năm, khép lại một câu chuyện tình yêu kỳ lạ giữa ba người họ, bắt đầu từ hơn 40 năm trước, khi chàng thanh niên 20 tuổi Johannes Brahms lần đầu gõ cửa nhà của vợ chồng Schumann. Giờ để kết thúc, cô sẽ cho Nị nghe một trích đoạn trong chương 3 của vở Symphony số 3 của ông. Bản nhạc này không có nổi tiếng như hai bản nhạc trên đâu, nhưng mà vẫn theo tinh thần từ những clip trước. Bài nào cô thấy hay thì cô vẫn sẽ giới thiệu cho Nị nghe. Bản này cô thấy vừa hoành tráng, vừa da diết. Nghe bản này mình hãy thử vừa nghe vừa tưởng tượng lại cái ngày mà Brahms lần đầu gặp vợ chồng Schumann nha. Vào ngày hôm đó, Clara Schumann sau khi nghe Brahms biểu diễn đã gọi Brahms là chàng trai được Chúa Trời gửi đến. Còn Robert Schumann thì ghi vào cuốn nhật ký của ông dòng chữ chuyến viếng thăm của Brahms, một thiên tài. Mong Nị thành người đàng hoàng. Nghe nhạc thử nha Nị nha. Bye Nị.